Du hành cùng Phượng Hoàng của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã nhận được đánh giá cao. Tái hợp sau nhiều năm, cuối cùng Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân cũng lại nắm tay nhau và quay trở lại lĩnh vực phim truyền hình thần tượng cổ trang để cùng nhau biểu diễn Du hành cùng Phượng Hoàng. Dựa trên sự nổi tiếng của The Legend of Chu Treo và sự trở lại của Triệu Lệ Dĩnh với bộ phim truyền hình cổ trang Giả Tưởng sau một thời gian dài vắng bóng, bộ phim này đã trở nên nổi tiếng ngay cả trước khi nó được phát sóng. Nó không chỉ được tìm kiếm thường xuyên mà còn được giới thiệu trên khung giờ vàng của truyền hình vệ tinh Hồ Nam và được phát sóng đồng thời cùng với Penguin và Mango. 8 giờ tối nay, Du Ngoạn cùng Phượng Hoàng sẽ chính thức được phát sóng, làn sóng truyền miệng đầu tiên sẽ sớm được tung ra. Sau khi nhìn quanh một lúc, tôi chỉ có thể nói rằng đó là một điều may mắn lẫn lộn. Trước tiên hãy nói về những đánh giá tốt. Trong làn sóng múa rối cổ những năm gần đây, nhiều tác phẩm thường rơi vào tình trạng giống nhau, thiếu tính đổi mới, bất ngờ. Tuy nhiên, Du cùng Phượng Hoàng nổi bật với thiết kế kịch bản độc đáo, mang đến cho người xem cảm giác sảng khoái. Bộ phim này độc đáo ở cách xây dựng nhân vật, với sự kết hợp giữa một nữ anh hùng mạnh mẽ và một người đàn ông kỳ lạ và nham hiểm, phá vỡ khuôn khổ truyền thống và khiến mọi người tỏa sáng. Đã có rất nhiều câu chuyện cười xảy ra khi nam chính và nữ chính thân thiết với nhau ở giai đoạn đầu. Đặc biệt là nhân vật do Lâm Canh Tân thủ vai trong trailer bất lực hét lên, xe tăng. Cảnh này đã khiến khán giả bật cười. Mối quan hệ giữa nam và nữ chính không hề trẻ con. Tuy là một con rối cổ xưa giả tưởng nhưng đường tình cảm giữa nam và nữ chính cũng không hề trẻ con. Trong tiểu thuyết, cả nhân vật chính và nhân vật phụ đều có đường trưởng thành riêng và các nhân vật đều rất ba chiều. Bộ phim Đình Đám, Cam Lan Du, năm trước cũng do cô viết kịch bản. Vì vậy, không phải vô lý khi cả làng đồng lòng lạc quan về Đi cùng Phượng Hoàng lần này. Du hành cùng Phượng Hoàng xây dựng một thế giới quan rộng lớn, lồng ghép khéo léo các yếu tố như cung điện cổ xưa, mối bất bình của giang hồ và sức mạnh bí ẩn, đồng thời lồng ghép những câu chuyện tình yêu vào các chủ đề như định mệnh, sự lựa chọn và sự hy sinh. Điều này đương nhiên cao cấp hơn nhiều so với tình yêu đơn giản. Kỹ năng diễn xuất của các nhân vật chính đều rất xuất sắc, dù là Lâm Canh Tân hay Triệu Lệ Dĩnh thì không có gì để nói về kỹ năng diễn xuất của hai diễn viên Mesozoe. Không có sự dễ thương hay đường nét khuôn mặt bay bổng, cũng không có âm thanh xì hơi hay giả vờ khiến khán giả phải nhón chân. Mọi diễn xuất đều vô cùng tự nhiên và phù hợp với nhân vật. Tiếp theo, hãy xem xét những lời chỉ trích. Có lẽ điểm bị chỉ trích nhiều nhất hiện nay chính là việc đặt định nghĩa bộ phim này là thần tượng cổ trang trung niên. Tiêu đề như vậy chắc chắn khó được nhiều khán giả chấp nhận. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lần lượt bước vào tuổi 35 và 37. Họ lại chọn tham gia vào lĩnh vực phim truyền hình cổ trang Giả Tưởng. Tuy nhiên, sau khi trailer được tung ra, nhiều cư dân mạng đã đặt câu hỏi về sự lựa chọn của họ. Họ tin rằng ngay cả khi sử dụng kính lọc cũng khó có thể che đi những nếp gấp mũi rõ ràng trên khuôn mặt của Lâm Canh Tân. Vì vậy, chúng ta hãy chú ý đến tình hình hiện tại của hai diễn viên chính này. Tình trạng da của Triệu Lệ Dĩnh vẫn tương đối tốt ở hầu hết các cảnh trong phim. Bởi cô chăm sóc bản thân rất tốt, nên làn da khá săn chắc, và với filter, cô vẫn không hề lộ ra tuổi tác. Chỉ là ánh sáng của một số cảnh quay có thể không theo kịp. Ở một góc độ nào đó, tuổi tác của Triệu Lệ Dĩnh dường như đang tăng lên. Quả thực, cô không có được sự trọn vẹn chỉ có ở giới trẻ. Lâm Canh Tân còn tai hại hơn Triệu Lệ Dĩnh. Như chúng ta đã biết,
Lâm Canh Tân đã trải qua giai đoạn tăng cân đáng kể, khiến đường viền hàm của anh trở nên kém rõ ràng hơn. Để đóng vai chính trong Du Hành cùng Phượng Hoàng, anh ấy đã cố tình giảm cân trong thời gian ở trường quay. Chỉ là hiệu quả giảm cân có vẻ vẫn chưa tốt lắm. Cộng thêm việc không chăm sóc hàng ngày, không những không có đường viền hàm, rãnh nước mắt lộ rõ mà da còn hơi chảy xệ. Anh ta thậm chí còn có cảm giác hơi giống một người đàn ông trung niên mập mạp. Nói thật, đối với nam chính của một bộ phim cổ trang giả tưởng mà nói, ngoại hình như vậy quả thực không đủ nổi bật. Lưu Duy, người sống cạnh nhà, năm nay cũng đã bước sang ngưỡng 33, nhưng tình trạng của anh như quay ngược thời gian và trông trẻ ra cả chục tuổi. Làn da của anh ấy săn chắc và đàn hồi, không hề có chút bóng nhờn như người trung niên, thật đáng ghen tị. Bộ lọc là một lực càn. Sau khi trailer được tung ra, nhiều cư dân mạng phàn nàn về bộ lọc kém trong Du Hành cùng Phượng Hoàng. Toàn bộ hình ảnh trông rất mờ. Nhiều cư dân mạng đã để lại tin nhắn yêu cầu thay bộ lọc sau. Theo tình hình hiện tại, lẽ ra không nên thay thế, vẫn còn nhão nhoét. Ai không biết thì tường màn hình bị mờ. Mặc dù bộ lọc có thể làm cho làn da mịn màng và trong mờ, khiến con người trông giống như người AI được mô phỏng, nhưng tông màu xám của nó lại khiến con người cảm thấy khó chịu. Tôi không hiểu tại sao tôi lại nhất quyết sử dụng bộ lọc này trong khâu hậu kỳ. Đã 10 năm rồi mà anh ấy vẫn đóng vai Bay. Vấn đề lồng tiếng cho diễn viên luôn là chủ đề nóng của cư dân mạng. Không ngờ lần này Triệu Lệ Dĩnh không sử dụng giọng gốc mà chọn thể hiện nhân vật thông qua lồng tiếng. Tuyên bố của cô là cô đã thử nhiều phong cách nhưng vẫn chưa hài lòng để khán giả có thể đắm chìm vào nhân vật nhanh hơn. Cô đã lựa chọn cách lồng tiếng phù hợp hơn với nhân vật. Lời thoại của Triệu Lệ Dĩnh thực ra không tệ. Cô đã sử dụng giọng gốc của mình trong những lần xuất hiện trước đây trong Bạn có biết, Gió thổi Pimelia, Hạnh phúc đến vạn nhà. Vì vậy dùng diễn đúng vai để miêu tả Triệu Lệ Dĩnh có phần hơi khái quát hóa. Về việc Triệu Lệ Dĩnh quyết định lựa chọn lồng tiếng lần này, hiệu quả chắc chắn sẽ khác nhau ở mỗi người, và mỗi người có thể có những hiểu biết và nhận định riêng của mình. Nỗi sợ hãi lớn nhất trong trang phục cổ trang là có quá nhiều người xấu xí. Dù cốt truyện có hay đến mấy cũng sẽ khó xem. Đặc biệt là một màn múa rối cổ trang ra tường. Về dàn diễn viên của bộ phim Điệp Phượng Hoàng, ngoại trừ hai diễn viên chính Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, việc lựa chọn các diễn viên khác dường như không theo tiêu chuẩn rõ ràng, điều này hơi khó hiểu. Trang phục của nam chính thứ hai Shin Yun Lai thực sự không đẹp trai bằng anh ấy. Anh ta trông không giống một người biết đánh nhau, cũng không giống một người có thể hợp sức với Triệu Lệ Dĩnh. Và rõ ràng anh ta trẻ hơn Triệu Lệ Dĩnh. Điều cô lên thậm chí còn khó diễn tả hơn. Có chuyện gì với phấn mắt màu vàng xanh này vậy? Người trang điểm phải nhìn xem mình đã trang điểm kiểu gì. Bạn có chịu nổi không? Trên thực tế, Yoko Rame không phải là nghệ sĩ duy nhất gặp vấn đề về trang điểm. Tôi thực sự không biết đánh giá thế nào về kiểu tóc này. Rõ ràng, phần tóc mái được uốn đặc biệt nổi bật, những phần tóc giả dày xếp chồng lên nhau thành từng lớp để đạt được hiệu quả thu nhỏ khuôn mặt chẳng khác gì đội tóc giả, trông khá thiếu tự nhiên. Nhìn chung, mái tóc có độ dài khác nhau và trông hơi giống kiểu cắt của công chúa. Thật khó để phân biệt sự khác biệt giữa phim truyền hình cổ trang và phim truyền hình hiện đại. Một mặt, khán giả đặt nhiều kỳ vọng vào Triệu Lệ Dĩnh, hy vọng cô có thể một lần nữa tạo nên vở múa rối cổ trang đình đám. Ngoài ra còn có một số tranh cãi trong khán giả về việc 85 Flower vẫn tham gia nhiều vào các bộ phim thần tượng cổ trang.
Du hành cùng Phượng Hoàng, nổi tiếng như vậy, liệu nó có thể mang lại bước ngoặt quan trọng cho sự nghiệp của Lâm Canh Tân, và liệu Triệu Lệ Dĩnh có thể nổi bật và trở thành ngôi sao sáng chói đầu tiên của Sao Hoa Đần hậu thập niên 85 năm nay trong lĩnh vực phim truyền hình thần tượng cổ trang? Chúng ta hãy cùng nhau đón chờ và xem điều gì sẽ xảy ra tiếp theo nhé.